Hello, chào mừng các con đến với chuỗi video hướng dẫn cách quay bài tập về nhà. Hôm nay cô hướng dẫn cho chúng mình cách quay bài tập với mô tả bức tranh bên trên nhé. Ok, let's go. Mẫu chúng mình đã học, chúng mình sẽ giới thiệu tên của bạn. Bạn Nam, bạn có tuổi là 8 tuổi, tương tự như thế. Chúng mình có bạn Linh, 10 tuổi, bạn Lucy, 9 tuổi, và bạn Ben, 8 tuổi. Chúng mình áp dụng mẫu câu, đây là bạn Nam. Anh ấy 8 tuổi và anh ấy sở thích của anh ấy là đạp xe. Vậy chúng mình sẽ nói làm sao ạ? This is Nam. He is 8 years old. His hobby is riding a bike. This is Linh. She is 10 years old. Her hobby is skipping. This is Lucy. She is 9 years old. Her hobby is skating. This is Ben. He is 8 years old. His hobby is swimming. Goodbye.